Chào mừng các bạn đã trở lại trên kênh của Phương Lê. Trung thu đã đến rồi, gia đình cùng sum họp đón Tết Trăng Rằm, rộn ràng bên mâm cỗ có bánh trung thu, hay chúng ta ngồi bên nhau nhâm nhi cốc trà nóng và thưởng thức ăn bánh trung thu thì thật tuyệt vời. Vâng, hôm nay Phương sẽ chia sẻ đến các bạn công thức làm món bánh trung thu nhân thập cẩm ngon tại nhà nhé. Bánh ăn vừa thơm, vị béo ngậy, vỏ bánh mềm và xốp dẻo. Cụ thể cách làm như thế nào thì mời các bạn cùng vào bếp với Phương ngay nhé. Nguyên liệu chuẩn bị làm bánh trung thu gồm có bột bánh trung thu, các bạn có thể mua ở trong siêu thị nha, và nước đường bánh nướng. Cái này thì các bạn cũng có thể đặt mua, hoặc các bạn có thể xem video hướng dẫn và có thể tự làm nước đường bánh nướng, và trứng gà này. Phần nhân bánh thì các bạn có thể đặt mua ở trên các sàn thương mại điện tử này, họ sẽ bán đầy đủ một set như thế này nha. Hoặc nếu như các bạn làm với số lượng nhiều thì các bạn có thể mua tách rời. Thì ở đây Phương đã mô tả rất là chi tiết cho các bạn những loại hạt cần thiết để làm nhân thập cẩm cho ngon. Nếu như các bạn làm với số lượng ít thì có thể đặt mua. Một set này thì Phương làm được khoảng 6 nhân bánh cho bánh nặng 150g. Có những loại hạt còn rất to thì các bạn cắt lại thành những hạt nựu nha. Phần hạt này thì Phương vừa mới rang chín xong nha các bạn nha. Khi mà các bạn mua theo set này giống như Phương ấy thì hạt mè đen và các loại hạt bí này, hạt hướng dương này đều là hạt sống nên các bạn cần phải rang lại nhé. Ta rang thơm và chín lên thì nhân ăn sẽ béo và ngậy. Còn những loại hạt mà đã chín rồi thì các bạn không cần phải rang nhá. Đây là Phương bỏ lại ra đĩa để cho các bạn nhìn kỹ và hình dung các loại hạt của nhân thập cẩm một lần nữa này. Phần lạp xưởng các bạn cắt dọc rồi sau đó sắt thành những hạt nựu thật nhỏ. Nhân bánh trung thu thập cẩm thì không thể thiếu lá chanh nhé các bạn nha. Phải có lá chanh thì bánh mới thơm. Lá chanh thì các bạn thái thành những sợi thật nhỏ lăn tăn. Tiếp theo bây giờ trộn sốt và lặn nhân thôi. Đây là phần bột nếp làm bánh dẻo, các bạn cần phải cho vào và chúng ta trộn đều với nhân thì nhân mới tạo độ kết dính và chúng ta mới có thể vo viên được nha các bạn nha. Các bạn trộn đều nguyên liệu nhân với cả bột bánh dẻo lên để cho bột bánh dẻo bao hết. Bây giờ thì các bạn đổ nước sốt vào nhé. Các bạn cho vừa phải thôi, chúng ta điều chỉnh dần dần nha. Nếu như bạn nào không mua theo set mà chúng ta không có sẵn nước sốt thì các bạn cũng có thể tự nấu nước sốt nha. Nấu nước sốt thì gồm có nước đường bánh nướng này, một chút nước nọc, dầu mè, rượu mai quế nộ, và một chút nước hoa bưởi đấy các bạn. Các bạn có thể cho thêm bột bánh dẻo tới khi các bạn cảm nhận được các hạt đã có độ kết bám rồi nhé. Và lúc đó các bạn có thể vo thành viên, nắm thành những cục như thế này. Phương đã chuẩn bị sẵn một cái cân, và bây giờ Phương sẽ chia phần nhân ra thành những viên khoảng 80g. Cân này của mình thì nó đang bị trục trặc nhé các bạn. Nếu như các bạn làm bánh để biếu hoặc tặng thì các bạn cần đầu tư cho mình một cái cân mini làm bánh nha. Còn nếu như mà chúng ta làm gia đình ăn thì chúng ta chỉ cần áng chừng cũng được. Phương lặn được 6 viên nhân này và mỗi viên thì trọng lượng là 80g. Các bạn dùng màng bọc thực phẩm để bao lại cho nhân bánh đỡ bị khô nha. Phần hiển thị đó là tính cả cân nặng của đĩa nha. Các bạn đập cho mình lấy 2 lòng đỏ trứng gà này, 200ml nước đường bánh nướng. Tiếp theo bỏ vào 2 thìa canh dầu ăn tương đương khoảng 30g. Rồi bây giờ các bạn nhào bột lên. Tỷ lệ trộn bột với nước đường rất là quan trọng và cần phải tính kỹ. Nếu như ít đường thì bột sẽ khô, khó nặn, bánh nướng trong lò có thể sẽ bị lứt. Còn nếu như nhiều nước đường thì bột cũng sẽ nhão, bánh đóng sẽ bị chảy xệ và mất nét hoa văn đấy các bạn. Các bạn trộn tới khi bột không còn bị khô và bột có thể kết thành khối như vậy là được rồi đấy các bạn. Bây giờ các bạn dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để cho bột nghỉ và lở khoảng 30 phút nhé.
Sau khi thời gian đợi ủ bột khoảng 30 phút thì lúc này bột đã mềm hơn. Các bạn lấy ra và lặn thành từng viên. Mình đã rắc một lớp bột ở bên dưới thảm cho khỏi dính này. Các bạn lấy từng viên bột ra, rồi sau đó chúng ta dùng cán gỗ và tán bột ra thật mỏng. Lắm thật chặt lại nhân thập cẩm rồi để nhân vào vỏ bánh và chúng ta bao kín lại nha. Bao kín lại nhân và không để bị hở nhé. Sau đó thì các bạn lăn lại trên lòng bàn tay để cho vỏ bánh mịn hơn và nhẵn. Lúc này các bạn cho vào khuôn và ấn nhẹ lòng bàn tay. Khi cho bánh vào khuôn, các bạn định hình bánh ấy thì các bạn đặt luôn vào khay nướng. Để tránh cái tình trạng chúng ta di chuyển bánh nhiều lần bằng tay thì sẽ khiến có thể mất hoa văn. Các bạn ép chặt và giữ khuôn để cho bánh định hình một lúc nha. Hoa văn được in trên bánh rất là nét và sắc sảo này các bạn. Quét vào khuôn tiếp một lớp bên ngoài dầu ăn để khi chúng ta nhấc khuôn thì bánh sẽ dễ long hơn. Wow, như vậy là Phương đã đóng xong 6 chiếc bánh nhân thập cẩm rồi này. Hoa văn đều rất là sắc nét, rất là đẹp phải không các bạn? Rồi bây giờ thì Phương đã làm nóng nò trước đó và bây giờ Phương sẽ cho bánh vào trong nò này. Và Phương sẽ nướng ở nhiệt độ là 190 độ và sẽ nướng trong vòng 9 phút. Trong lúc đợi bánh nướng lần một xong thì Phương sẽ đi chuẩn bị nguyên liệu để quét mặt bánh. Phương đã chuẩn bị sẵn một nòng đỏ trứng gà này. Các bạn cho vào một thìa cà phê dầu mè. Nếu như không có dầu mè thì các bạn có thể cho dầu ăn cũng được nhé. Tiếp theo Phương cho là một thìa sữa tươi không đường. Nếu như các bạn không sẵn sữa tươi không đường thì các bạn cũng có thể cho nước lọc cũng được, không sao nha. Rồi chúng ta đánh đều để nguyên liệu lỏng ra. Các bạn dùng chổi cọ mềm và quét đều trên thành mặt bánh. Các bạn quét ấy, trong quá trình quét thì các bạn nên nhớ là các bạn đừng để lòng đỏ trứng đọng lại ở những cái chi tiết hoa văn nhé. Thì nó sẽ, khi mà chúng ta nướng lên nó sẽ mất cái nét của hoa văn bánh ấy. Sau khi mà Phương đã quét hết xong cái vỏ bánh ở bên ngoài ấy thì bây giờ Phương sẽ cho vào lò nướng để chúng ta nướng bánh. Nướng cho lần đầu tiên thì Phương sẽ để nhiệt độ là 190 và nướng trong vòng 9 phút. Hết 9 phút các bạn lấy bánh ra và chúng ta chờ nguội khoảng 5 phút rồi sau đó chúng ta chuẩn bị một cái bình xịt phun sương nhé. Các bạn phun nước trực tiếp lên bánh này để cho bánh mềm hơn khi nướng. Và làm như vậy thì trong quá trình nướng vỏ bánh cũng sẽ không bị nứt. Xịt nước xong thì mình sẽ quét lại tiếp trứng lần 2 cho vỏ bánh ở bên ngoài nha. Quét xong vỏ bánh thì các bạn lại tiếp tục bỏ vào lò để nướng. Và lúc này chúng ta sẽ nướng ở nhiệt độ vẫn là 190. Và lần thứ hai thì Phương sẽ nướng trong 5 phút. Bánh nướng được lần 2 thì lúc này vỏ bánh đã chuyển sang màu vàng chín hơn. Tiếp tục phun nước cho vỏ bánh bên ngoài và các bạn dùng chổi cọ quét lên vỏ mặt bánh nấp trứng. Nếu như nhà mình không sẵn lò nướng thì các bạn có thể dùng nồi chiên không dầu. Chúng ta nướng thời gian và cách làm cũng tương tự. Nướng lần 3 thì các bạn vẫn sử dụng nhiệt độ là 190 và lúc này thì các bạn có thể nướng từ 5 đến 7 phút. Nếu như mà bánh chưa chín thì các bạn có thể nướng thêm một chút nữa nha. Lúc này thì Phương đã thấy bánh mặt ở bên ngoài đã hoàn toàn chín vàng rồi này các bạn. Nhìn rất là ngon, hoa văn thì rất là sắc nét phải không các bạn? Phương sẽ để bánh ở bên ngoài khoảng vài tiếng cho nguội rồi cắt bánh ra để thưởng thức. Bánh nướng ăn ngon nhất là khi các bạn để từ 1 đến 2 ngày và lúc đó thì bánh sẽ còn lên màu đẹp hơn nữa. Mình sẽ cắt bánh để cho các bạn xem phần vỏ và phần nhân thập cẩm bên trong nha. Nhân thập cẩm bên trong rất chắc, vỏ bánh thì không quá dày cũng không quá mỏng. Làm nhân thập cẩm của các loại hạt
cộng hưởng với lạc xưởng và mỡ đường thì ăn bánh vị rất là bùi, béo ngậy và thơm ngon. Phương đã vừa thưởng thức xong một miếng bánh. Wow, bánh ăn thật sự rất ngon nhé các bạn. Các bạn làm mà chuẩn theo công thức Phương chia sẻ, đảm bảo các bạn ăn còn thấy ngon hơn ở ngoài hàng nữa. Bánh trung thu nhân thập cẩm làm tại nhà không hề khó phải không các bạn? Vậy là Phương đã vừa chia sẻ xong các bạn cách làm bánh trung thu nhân thập cẩm tại nhà. Nếu như các bạn thấy video của Phương hữu ích thì hãy cho Phương một like để ủng hộ, cho Phương có thêm động lực để ra thêm những video mới hay hơn nha. Và hãy nhớ tích vào mục đăng ký để nhận được thông báo khi Phương chia sẻ những video mới trên kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.